số hôm nay, chúng tôi muốn nói đến con số 10,5%. Đây là mức tăng giá nước tại thành phố Hồ Chí Minh trong vòng 5 năm tới. Theo Tổng công ty cấp nước Sài Gòn Sawako, giá nước bình quân tại thành phố Hồ Chí Minh trong 5 năm tới sẽ tăng khoảng 10,5% mỗi năm. Định mức sử dụng thấp nhất sẽ tăng từ 5.300 đồng một mét khối lên 7.700 đồng một mét khối chưa thuế. Đối với hộ nghèo, định mức sinh hoạt hộ dân cư từ 6.000 đồng một mét. Định mức sử dụng thấp nhất sẽ tăng từ 5.300 đồng một mét khối lên 7.900 đồng một mét khối chưa thuế. Đối với hộ nghèo, định mức sinh hoạt hộ dân cư từ 6.000 đồng một mét khối lên 8.900 đồng một mét khối vào năm 2019. Đây là lộ trình tăng giá nước vừa được Sawako trình tại hội nghị chuyên đề về phương án điều chỉnh giá nước tại thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn 2015 và 2019 diễn ra chiều 20 tháng 1. Sawako đánh giá mức tăng 10,5% mỗi năm thời gian tới sẽ không ảnh hưởng nhiều đến đời sống của đại bộ phận người dân và đã có tính toán đến khả năng chi trả của người dân.